Đã 2 năm rồi mà mỗi khi nhớ lại mùa thu ở Nhật, lòng mình vẫn thấy bồi hồi. Đó là một chuyến đi mà cả nhà mình cùng nhau rong ruổi qua núi Phú Sĩ, Kyoto và Osaka để kịp trải nghiệm trọn vẹn một mùa thu Nhật Bản. Ở Phú Sĩ, đó là nơi mang lại cảm giác hùng vĩ của thiên nhiên. Ở đó, tụi mình có dịp gặp lại người bạn cũ và cả hai gia đình cùng nhau trải qua một khoảng thời gian thật vui. Ở Kyoto, đó là một mùa thu cổ kính, nơi tụi mình được ngắm những hàng cây lá đỏ rực rỡ và những ngôi chùa nằm ẩn mình. Ở Osaka, đó là một mùa thu thật trọn vẹn giữa lòng thành phố, yên bình đến lạ. Và ở cuối chuyến đi, tụi mình còn được xem pháo hoa ở ngay Osaka nữa chứ. Mọi người hãy ở lại đến cuối video để cùng trải nghiệm mùa thu nước Nhật cùng gia đình mình nhé. Tụi mình đi đến Shizuoka để ngắm núi Phú Sĩ. Đây cũng là lần đầu tiên tụi mình thật sự đi săn ngọn núi này. Cảm giác vừa hồi hộp vừa mong chờ, vì trước đó tụi mình cứ chần chừ mãi do đường thì xa mà thời tiết thì cũng khó đoán. Nhưng cuối cùng tụi mình vẫn đi, vì nếu không thử thì biết khi nào mới thấy ngọn núi này đây. Điểm đến đầu tiên của tụi mình là Fujisan Yumeno Ohashi. Đây là một trong những điểm check-in đáng nhớ nhất của chuyến đi này. Đó chỉ là một cây cầu thôi, nhưng khi ở đó, cảm giác choáng ngợp như có thể mình đang chạm tay vào núi Phú Sĩ vậy. Trước giờ, mình nghe rất nhiều về núi Phú Sĩ, nhưng phải đến khi tận mắt nhìn thấy ngọn núi này, trong một ngày thời tiết đẹp như hôm nay, khi mà cái đỉnh núi nó hiện rõ ràng trước mắt tụi mình phải thật sự ngỡ ngàng vì cái sự hùng vĩ của nó. Vợ và con mình thích lắm, cứ vừa đi vừa cười rồi chỉ tay lên núi. Khoảnh khắc đó, tụi mình thấy thật xứng đáng cho chuyến đi này. Tụi mình ghé công viên Karigane, một nơi có thể ngắm núi Phú Sĩ. Cái cảm giác thật đặc biệt khi vừa trải thảm picnic, vừa ngồi ăn, mà sau lưng là ngọn núi Phú Sĩ sừng sững trong nắng. Dù tụi mình chỉ là những người du khách, nhưng vẫn thấy xúc động thật sự. Nếu ai mà sống ở đây, mỗi lần đi xa chắc sẽ nhớ cái ngọn núi này nhiều lắm. Không phải quá lời, nhưng lẽ ra tụi mình phải đến Phú Sĩ sớm hơn. Điểm đến tiếp theo là Trung tâm Di sản Thế giới núi Phú Sĩ. Ở bên ngoài, đây là một tòa nhà có hình nón lật ngược. Nhưng ý nghĩa của nó là khi nhìn từ hồ nước ở phía trước, thì cái hình ảnh phản chiếu đó chính là hình ảnh ngọn núi Phú Sĩ. Bên trong tòa nhà có đường xoắn ốc dẫn từ tầng 1 lên tầng 5. Nhưng vì tụi mình đến muộn, nên tụi mình chỉ có thể tranh thủ đi lên thẳng tầng trên để nhìn ra khung cửa sổ bên ngoài, tranh thủ quan sát ngọn núi Phú Sĩ thật ngoài kia. Ở tầng cao nhất, tụi mình còn được thấy thêm hình ảnh núi Phú Sĩ được chụp từ nhiều địa điểm khác nhau. Xem xong, tụi mình mới thấy rằng núi Phú Sĩ nó hiện diện ở khắp nơi trong tâm trí người Nhật Bản. Tối nay, tụi mình nghỉ lại Shizuoka. Khách sạn của tụi mình nằm ngay sát đường tàu lửa. May là tối qua, vợ và con mình ngủ rất ngon. Tụi mình ghé thăm Yamanashi. Đây là một điểm đến hoàn toàn nằm ngoài kế hoạch. Nhưng cũng nhờ vậy mà tụi mình có dịp ghé thăm người bạn cấp 3 của mình, hiện đang ở đây cùng gia đình.
Ngày đầu đến nơi, bạn chở nhà mình đi dạo ở một công viên nhỏ đầy lá vàng. Không khí mát mẻ và trong lành. Ở công viên có mấy bạn mèo dễ thương lắm. Em bé nhà mình thì thích mê, cứ đòi làm quen với các bạn mèo. Có một cô thấy con mình loay hoay, không biết cách nào làm quen với mấy em mèo. Bạn đưa cho thằng nhóc một ít đồ ăn cho mèo. Cậu bé vui lắm, ngồi xuống rồi cho mấy bạn mèo ăn. Lần đầu tiên mình thấy thằng nhóc nhà mình nó dạn dĩ đến vậy. Ngày hôm đó, công viên cũng không đông lắm và các bạn nhỏ đã có một ngày chơi thật vui cùng nhau. Sáng hôm sau, tụi mình có kế hoạch đi thăm hầm lá đỏ ở bên hồ Kawaguchi. Nếu di chuyển bằng phương tiện công cộng thì sẽ tốn nhiều thời gian và cũng không đi được nhiều nơi, nên gia đình bạn dành hẳn một ngày để chở tụi mình đi. Cảm ơn gia đình bạn nhiều lắm. Nơi đây được gọi là hầm lá đỏ vì mỗi khi thu đến, những hàng phong hai bên bờ lại nhuộm một màu đỏ rực. Ở đây thì lúc nào cũng đông du khách. Dù lúc tụi mình đi vào ngày trong tuần nhưng vẫn thấy đông nghịch luôn. Nghe nói ngày cuối tuần thì không chen chân nổi luôn. Tuy vậy, nếu có dịp đến Nhật vào mùa thu, mọi người đừng ghé nơi đây nha. Địa điểm ngắm núi Phú Sĩ cuối cùng trong hành trình đó là công viên Oishi nằm bên hồ Kawaguchiko. Tụi mình ghé ăn kem rồi thong thả đi dạo quanh công viên, ngắm núi Phú Sĩ soi bóng xuống mặt hồ phẳng lặng. Tụi mình cảm thấy thật sự may mắn vì trong chuyến đi này tụi mình đã được nhìn thấy núi Phú Sĩ một cách trọn vẹn và hoàn hảo nhất. Trời trong, mây tan, đỉnh núi nó hiện rõ từng đường nét. Tụi mình thật sự biết ơn vô cùng. Ở Kyoto, tụi mình dành trọn một ngày để đi Arashiyama. Trước khi đến Nhật lần này, vợ mình cứ nhắc hoài vì muốn một lần được mặc kimono để được vừa đi vừa ngắm lá, rồi chụp vài tấm hình để đời. Và giờ thì em đã được toại nguyện rồi nha. Mấy tiệm thuê đồ ở đây có thể đặt online. Mọi người nên tranh thủ đặt để khỏi mất công xếp hàng. Ngoài ra, giá nó cũng có thể rẻ hơn được một chút. Tụi mình ghé cây cầu Togetsukyo cổ kính, dọc hai bên đường. Màu lá xanh, lá đỏ, lá vàng nó quyện vào nhau tạo nên một bức tranh rực rỡ của mùa thu Kyoto. Có một góc nhỏ nằm ngay cạnh bờ sông, giữa rừng lá, con sông lững lờ trôi, những con đò khẽ lướt trên mặt nước trong veo. Tất cả tạo nên một không gian yên bình và sâu lắng.
Tụi mình có một đoạn trekking ngắn men theo sườn đồi để đến khu vực đài quan sát của Arashiyama. Em bé nhà mình thì chẳng bận tâm gì đến mấy cái cảnh đẹp nơi đây. Nó chỉ mê mẩn với mấy cành cây khô, mấy viên sỏi nhỏ ở dưới đất mà thôi. Mùa thu năm nay trời thật sự lạnh hơn mọi năm rất nhiều. Tụi mình phải chùm em kín mít vì sợ em bị lạnh. Rừng tre là điểm đến nổi tiếng ở Arashiyama nên lúc nào cũng đông. Hôm tụi mình đến cũng vậy, nên tụi mình chỉ đi ngang qua để đi tiếp vào những điểm tham quan bên trong yên tĩnh hơn để có thể ngắm được lá mùa thu. Tụi mình ghé thăm chùa Yojakoji, nổi tiếng với 200 cây lá phong bao xung quanh. Nơi đây được xem là điểm ngắm lá đỏ đẹp nhất ở Arashiyama. Giá vé vào cổng lúc tụi mình đi khoảng 500 yên một người. Nhà mình đi từng bậc đá nhỏ trong chùa, không vội vàng, vừa đi vừa ngắm mùa thu mà tụi mình đã từng mong muốn được thấy. Ở trung tâm Kyoto, phương tiện đi lại chính là xe bus và đi bộ. Tụi mình có em bé nhỏ và mang theo xe đẩy nên cũng hơi cồng kềnh khi di chuyển lên xuống. Do đó, tụi mình quyết định gom hết các địa điểm tham quan ở trung tâm Kyoto để đi trong cùng một ngày cho tiện. Tụi mình ghé thăm chùa Eikando. Giá vé vào cổng là khoảng 1.000 yên một người. Điều mình nhớ nhất ở nơi đây chính là những hành lang gỗ dài bao quanh khuôn viên chùa. Chỉ cần đi dọc theo lối đó là có thể ngắm gần như toàn bộ khung cảnh của chùa. Từ vườn lá phong, ao cá. Nghe nói ở đây có đến tận 3.000 cây phong lận. Tụi mình đi được một lúc thì thấy khu vực hành lang trong chùa dần đông lên, dòng người qua lại liên tục. Mình dẫn anh bạn nhỏ đi ra khu vực ngoài sân cho rộng rãi, thoải mái hơn để lấy lại năng lượng trước khi tiếp tục cuộc hành trình. Giữa khuôn viên chùa là ao Hojo. Giữa ao là một cái đảo nhỏ. Trên đó có một cái ngôi đền nằm lặng yên giữa làn nước và giữa khu vườn mùa thu. Tụi mình chọn nghỉ chân ở một quán cà phê nổi tiếng ở Kyoto. Lúc mình đọc trên website của quán,
thì ở đây cà phê được pha theo kiểu túi lọc và ảnh hưởng bởi cách pha trà đạo của người Nhật. Mỗi ly cà phê túi lọc được pha 4 lần rót nước, mỗi lần lại có nhiệt độ rồi thời điểm châm khác nhau. Người nhân viên sẽ rót nước lần lượt theo các hình tròn đồng tâm từ ngoài vào trong, rồi ngược lại. Nhìn thì cũng thấy rất là hay. Còn về vị thì mình thấy nó kiểu lạc lạc, giống như kiểu cà phê của người Nhật. Cá nhân mình thì vẫn thích cái vị cà phê sữa đậm đà của Việt Nam hơn. Chùa Nanzenji nằm ở phía đông Kyoto. Đây là một ngôi chùa đẹp mà ban đầu tụi mình chọn ghé vì thấy trên mạng nói chùa này có phong cách rất riêng. Ngay trong khuôn viên chùa có một công trình với những mái vòm bằng gạch đỏ, nhìn giống như mấy cái cầu ở châu Âu vậy đó. Cảm giác vừa ngạc nhiên vừa tò mò vì nó quá khác biệt so với các kiến trúc chùa cổ xung quanh. Sau này tìm hiểu, tụi mình mới biết hóa ra đó là hệ thống ống dẫn nước từ hồ Biwa về Kyoto. Hệ thống dẫn nước này chạy xuyên qua khuôn viên chùa Nanzenji và công trình này được xây từ cuối thế kỷ thứ 19 theo phong cách phương Tây. Thật thú vị khi biết được rằng ngay giữa lòng Kyoto đậm chất Nhật Bản lại có một nơi giao thoa giữa kiến trúc Nhật và châu Âu. Điểm đến tiếp theo của tụi mình là đền Kitano Tenmangu. Khu vực ngoài đền thì được tham quan miễn phí, còn hôm nay tụi mình quyết định đi vào khu vườn bên trong để được ngắm lá thu. Giá vé vào cổng là 1.200 Yen một người và bao gồm một phần bánh nước nữa. Em bé nhà mình thích lắm, vừa bước vào khu vườn là chạy lon ton khắp nơi, rồi đuổi theo mấy con chim đậu trong vườn. Nghe nói vào tầm đầu tháng 11 đến tháng 12, khu vườn trong đền sẽ có một khoảng thời gian mở cửa đặc biệt vào buổi tối, từ khoảng 5 giờ chiều đến 8 giờ tối. Lúc đó, toàn bộ khu vườn sẽ được thắp sáng bằng những ánh đèn về đêm. Nghĩ mà thấy thích ghê. Hy vọng có dịp tụi mình được quay lại để trải nghiệm. Sau khi đi dạo giữa những con đường rợp lá đỏ, tụi mình ghé vào uống trà và ăn bánh. Thật là một trải nghiệm nhẹ nhàng. Dù biết Kyoto luôn đông, nhưng cái trải nghiệm khi đứng giữa những rừng lá đỏ, được cảm nhận cái không khí cổ kính nơi đây, tụi mình cũng có chút xao xuyến trước khi rời đi. Tối đó, tụi mình ghé ăn mì ramen ở Kyoto Engine Ramen, một quán khá nổi tiếng ở trên mạng. Ở lần đi Nhật trước đó, tụi mình có lần tính ghé ngang, nhưng vì đông quá nên tụi mình bỏ cuộc. Còn đợt này, rút kinh nghiệm, tụi mình tới nơi sớm hơn. Dù vậy, cũng phải xếp hàng khoảng 10-15 phút mới vào được. Giá mì thì hơi cao so với mặt bằng chung, khoảng hơn 1.500 Yen thì phải. Trong khi mì ramen ở Nhật được xem là một món ăn phổ biến với giá cả bình dân. Tuy có hơi mắc, nhưng cá nhân mình thấy mì ở đây rất hợp khẩu vị của mình và ngon nha.
Mùa thu ở Osaka nó khác với những gì mà mình tưởng tượng. Không ồn ào mà lại rất nhẹ nhàng. Ở giữa lòng thành phố, tụi mình vẫn tìm thấy những con đường với hai hàng cây đổi màu, lá vàng, lá đỏ rơi lác đác. Sáng hôm đó, tụi mình có một chuyến đi bộ trong Mino Park, nơi núi rừng hòa vào giữa vùng ngoại ô Osaka. Con đường lên thác dài khoảng gần 3 km, vừa đi, vừa nghe tiếng suối, vừa ngắm lá rơi. Đó là một trải nghiệm mới mẻ và cũng là một thử thách nho nhỏ đối với nhà mình. Khi ngồi làm lại vlog này, mình nhận ra không cần phải cố gắng để mọi thứ thật hoàn hảo. Trong mỗi chuyến đi, sẽ luôn có những lúc thời tiết không ủng hộ. Sẽ có những khoảnh khắc dù đang đi chơi nhưng tâm trí vẫn còn vướng bận công việc ở đâu xa. Hay đôi khi mình không thể ghé được quán ăn mà mình thích. Nhưng nếu biết chấp nhận những điều chưa trọn vẹn ấy, thì mỗi chuyến đi đều sẽ trở thành một kỷ niệm thật đẹp, để sau này cả nhà có thể cùng nhau ngồi lại và trân trọng những khoảnh khắc đó thêm một lần nữa. Đây là một con thác cao khoảng 33 mét. Dù không thực sự hoành tráng, nhưng khi đến nơi, tụi mình cũng thấy có chút gì đó tự hào vì đã hoàn tất chặng đường này. Hôm tụi mình đến, may mắn tụi mình còn được thấy cầu vồng nữa. Ngày hôm sau, tụi mình ghé công viên Expo Osaka. Đó là một công viên rộng lớn và nổi tiếng của thành phố này. Tụi mình đã đến đây vài lần rồi, nên lần này tụi mình chỉ ghé dạo chơi một chút vì thời tiết vẫn còn lạnh. Trời thì lạnh thật sự, vậy mà thằng nhóc con trai mình nó thích lắm. Chiếc xe đẩy em bé đúng là vật cứu cánh của nhà mình trong suốt chuyến đi này. Nó không chỉ giúp cho việc di chuyển trở nên dễ dàng hơn, mà còn trở thành một ngôi nhà di động giúp giữ ấm tuyệt vời cho em. Bên trong có một khu vườn kiểu Nhật. Tụi mình thong thả dạo bước, vừa đi vừa tranh thủ tận hưởng trọn vẹn những ngày ngắm mùa thu cuối cùng ở Nhật. Món quà bất ngờ ở Nhật là tụi mình được xem bắn pháo hoa. Cậu con trai nhà mình mê pháo hoa lắm. Vừa nhìn thấy những tia sáng đầu tiên, tay thì chỉ trỏ lên trời, còn miệng thì tía lia luôn. Giữa buổi, trời bắt đầu trở lạnh. Tụi mình tranh thủ đưa em về nhà. Một buổi tối thật đẹp. Khép lại chuyến đi bằng những tiếng pháo hoa rực sáng trên bầu trời. Chào tạm biệt và hẹn gặp lại mùa thu nước Nhật nhé.